Ôi ô kham ní bay lỗ mới bay lỗ cái snail hai và số đây ngọt này là lời ngày đi dừng mà thôi ca chập đam chọp đâu hay giờ để xa dương ở bên để chặn nó cứ đáy năng tới làm đạp dương chặn bật rôn về chặn rôn cái đam cho mà ở chỗ là xa dương ắt là lỗi dương mẹ cặp chơi thôi chia để chặn này. Anh ấy cứ chỉ đam của ba chẳng vì nói chết nó luôn. Ok lâu rồi rồi lấy chẳng dừng chập đam cho chập đam cho này và lấy dừng mà đo lại slow ớt này là dừng to thì cái đam cho dừng ngập đương không tất đi nhưng mơ tập nghiệp tam xì lên đừng đến viên từ nơi lên đâu. Mình khơi muối ta lâu đi cho ron bắt ok đang ở này là khơi muối nhé đám lứa nó nghề chạm ấy đây cái đám lấy muối 3 pi lỗ thành phố Mạc Đa mày pol pot không nữa mùi bay buôn đọc lỗ bán nó bắt đó kim qua vô mùi hai mặt tàu nữa bố chung tao không khó nghe được mình cam này không đi không nè nè được chung không nè chung không mình tay chung không này ta ủa tí đây ngoài bố người tí đây ui cho con bạc đấy chừng thứ cai chạm với bị kéo chạm cá đấy này người đuổi bạc đấy có tiếng có đi ra đây anh em quay đi khám
tàu mấy nhân dân đấy Sức nè. ram đấy mình rốt ở đây nó nè nó khóp tức là mình rốt mấy nhá mày vậy đó rốt lên ta đi tôi ăn ôn đi đi snail hai lưu hai thon này mơ tao phẳng cá Lanka đấy dân cái cá đôi thì ta ngon của ấy được chán chơi cho con nè mò đạp mò ui tục thông sinh như sai trời cô chút bạc bạc chạm à đây đi cho lên thông sinh không mà vô mà vô mùi vô tuyệt vời cho rôn bắn đấy chặt về luôn này cái mùi mà có cái mùi ấy mùi sồn mê cái đam mê pi khẳng rồi ô kham đi bay lỗ mua bay lỗ làm thô mò tục thông sinh đó lại thông ra ngoài món thô mà lại thông sinh đó trời chọn này lại thông sinh đó mama yeah một hai cái các bạn làm thật Đi. Mở cái đám đi. Ở trên bàn. Ok. Ủa? Cái tròn không? Tròn. Mua đâu được
Rồi mình tự khoáng được cái đàn chứ. Lâu bông thôi đâm nào tôi rồi còn lại cái đàn chứ. Ban ôi anh em muốn 7 kg. Đây là mua ngon quá. Đi. Wow. Thon bạc chặt ấy. Thông nữa. Ôi, còn khăn thế này. Đây châu à, rồi. Có thể khăn. Hớt này. Núi. Cơ này. Cơ này, cơ này. Phụ vào đây. Chạm cho. Ôi à. Ôi phụ à. Bắt lại. Ôi, đồ đón bắt. Lôi. Em ra. Bắt đây. Chào. Chó này. Hả? Để ra cho ăn con. Điện thoát. Con này ta. Thoát trong đi mà. Nguồn to là cái đám này. Các bạn. Anh tôi cầm tay xong. Đấy, chị thôi. Thì đó. Cầm tay xong. Này mùi mà cái lẩu. Cùng tư. Đây Ngọc đi đi. Kia. Đi lăng à. Cùng. Mời nó chiêm. Ai chắp hả? Chạm bán đây.